Trong khi trên đường về nhà, một người đàn ông đã chạm trán với một tình huống rất lạ, đến mức anh phải lập ngay một trang cá nhân và chia sẻ duy nhất đoạn video này. Anh cho biết trong thời gian thực mình đã nhận ra điều bất thường, nên ngay khi về đến nhà, anh đã kiểm tra ngay camera hành trình và đã nhận ra một điều khiến anh không hiểu vì sao lại có cái hiện tượng như vậy. Guys, look. There's no one here. No one in this corner. Just still nobody here. Look at my left camera. Như bạn có thể thấy, từ góc camera phía trước, bên trái, lúc bấy giờ hoàn toàn không có người. Nhưng khi chiếc xe chạy lên gần ngã ba thì đột nhiên xuất hiện một dáng người đàn ông cao to, đứng ngay vị trí mà trước đó camera hành trình không bắt được hình dáng ông ta. Một điều khó hiểu mà người chia sẻ thắc mắc, vì sao trên xe có tận 4 camera ở các vị trí khác nhau, nhưng chỉ có duy nhất một camera bắt được hình dáng của người đàn ông kia. Đến thời điểm hiện tại, video kỳ lạ này đã thu hút hơn 3 triệu lượt xem và hàng nghìn bình luận. Như mình đã nói ở trên, bên trong trang cá nhân của người này chia sẻ duy nhất một đoạn video này mà thôi. Chi tiết này tuy nhỏ nhưng nó cũng khiến nhiều người chú ý, và càng tin hơn người này không cố ý dựng lên cảnh quay lạ nhằm trục lợi hay tạo tiếng vang trên các trang mạng. Tuy nhiên, người ta cho rằng sở dĩ hình dáng người đàn ông kia chỉ được nhìn thấy duy nhất ở camera phía trước là vì góc quay đủ ánh sáng, nên hình ảnh sẽ được dễ lấy nét hơn là vùng tối. Điều này có thể áp dụng để giải thích cho các góc quay còn lại trên xe. Bên cạnh những lập luận đầy tính kỹ thuật đó là một số người có suy nghĩ hoàn toàn khác. Họ nói, với những cảnh vật xung quanh hiển thị rõ trên các góc quay như vậy thì không thể nào đưa ra lời giải thích rằng do góc quay thiếu ánh sáng. Họ đoán rằng rất có thể nguyên nhân không đơn giản như những gì được giải thích. Hiện tại, video này vẫn là một câu hỏi lớn, chưa ai dám khẳng định điều gì. Riêng bạn nghĩ sao? Sự việc chỉ là một loại trục trặc kỹ thuật thông thường của camera hành trình, hay là một nguyên nhân nào đó sâu xa, khó lý giải hơn? Đoạn video này được một y tá ghi lại cách đây 6 năm trước bên trong một viện dưỡng lão. Vì trước đó có một bà lão đã yêu cầu cô quay lại khoảnh khắc và cầu nguyện cho một căn phòng nơi mà dường như đã có những điều kỳ lạ xảy ra. Những người lớn tuổi gọi đây là nơi một đi không trở lại. Vì một lý do kỳ lạ, bất cứ ai vào căn phòng, sức khỏe cũng giảm đi nhanh chóng hoặc ngày càng tệ hơn, đến mức không thể vượt qua trong vòng 1-2 tháng. Và sau khi buổi cầu nguyện kết thúc, video cũng được ghi lại đầy đủ. Người y tá dự định chia sẻ nó lên nhóm của mình, nhưng khi xem lại đoạn video, cô ấy đã bỏ đi ý định đó, vì dường như mọi chuyện không diễn ra theo đúng kế hoạch. Và đây là cảnh quay của cô ta, xem nha. Heavenly Father, I ask for your divine presence to fill this space. May your light shine brightly through every room, cleansing this home of any negativity, fear, or unrest. Let peace dwell in every corner, and love be the foundation of every wall. Bless this home with your protection, surrounding it with your angels, and shielding it from harm and evil. May every door be a passage to your grace, and every window open to your blessings. In Jesus'
Sự việc kỳ lạ xảy ra nhanh chóng, nên trong thời gian thực, hai người họ không nhận ra điều bất thường đó. Không rõ nguyên nhân vì sao chiếc tràng hạt kia lại bị hất ngược lên theo một hướng, mà đáng lẽ ra nó không thể nào tự mình di chuyển phản vật lý như vậy. Vì sao mình lại nói nó tự di chuyển? Như bạn cũng thấy, không có ai hay bất cứ thứ gì ở gần đã tác động vào chiếc tràng hạt cả. Một số người cho rằng cánh tay hoặc cổ tay của bà lão đã khiến chiếc tràng hạt di chuyển như vậy, nhưng trong cảnh quay rõ là không phải. Và có thêm một chi tiết từ người y tá. Cô nói rằng mình luôn có cảm giác buồn nôn. Điều lạ là trước đó cô hoàn toàn không có cảm giác này. Nó khiến cô liên tưởng đến căn phòng 112. Thật sự có điều gì đó không ổn. Và không phải tự nhiên mà họ cho rằng nó bất ổn, bởi trước đó đã xảy ra nhiều sự cố ở đây. Người y tá cho biết video này được đồng nghiệp của cô quay lại trong một buổi trị liệu nhóm và có sự tham gia của một chú chó. Nhưng những gì xảy ra tiếp theo rất khó lý giải. Xem nha. You ready to go take a shower? Yeah, here. It's not working? Where's your other sucker? You only have one? He said, Sheila. Really? Mọi chuyện đang diễn ra tốt đẹp thì đột nhiên con chó đi một mạch đến căn phòng 112, nhưng chỉ đứng bên ngoài nhìn vào trong, như thể nó được mời đến bởi một ai đó. Nhưng vì một lý do nào đó, nó không dám vào trong, chỉ đứng bên ngoài rền rĩ nho nhỏ. Đối với các y tá làm việc lâu năm ở đây thì cho rằng căn phòng 112 kia đã bị sở hữu. Một lần, hai lần và những lần tiếp theo, các sự kiện lạ cứ dẫn đến xảy ra ở căn phòng này. Đến tận bây giờ đã 6 năm trôi qua, người ta nói rằng những điều kỳ lạ vẫn tiếp tục xảy ra. Video này đã cho thấy điều đó. I don't know, no one's in there. It's crazy. Get the light, get the light. You say you checked it? Yes. Did you just get that on camera? No. Stop. No, I'm not playing with you anymore. I don't like this. No, I don't like this. I don't like this. I don't like this. This is insane right now. Right there. Okay, you're gonna stop this right now. Giống như trước đó căn phòng vẫn trống rỗng, nhưng không rõ nguyên nhân vì sao cửa phòng lại có thể tự đóng lại như vậy, như thể vẫn có ai đó bên trong. Mặc dù đã có người cầu nguyện cho nó, nhưng dường như không có gì thay đổi. Các sự việc không thể giải thích vẫn diễn ra. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn sẽ lý giải như thế nào về các hiện tượng trên? Từ việc chiếc tràng hạt này đến sự phản ứng bất thường của con chó và cánh cửa tự đóng lại. Liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp, hay thật sự bên trong căn phòng 112 này có điều gì đó bí ẩn hơn? Bạn nghĩ sao?
Vào một ngày bình thường như mọi ngày, trong khi ngồi xem tivi trong nhà, một người phụ nữ có tên là Bonita đã hoảng hốt chạy nhanh vào trong vì một sự việc không thể ngờ đã xảy ra như thế này. Khi sự việc xảy ra trong thời gian thực, Bonita không nghĩ điều đó có thể xảy ra vì nó rất vô lý. Nhưng sau khi kiểm tra camera an ninh, cô ấy đã phát hiện ra điều đặc biệt kỳ lạ. Có một vệt đèn thoáng qua ngay bên hông nhà. Không lâu sau đó, điều kỳ lạ xảy ra với cái bếp điện của cô. Không rõ vệt đèn đó chính xác là gì, nhưng sau sự xuất hiện của nó, cái bếp của cô lại bị như vậy. Điều mà vợ chồng cô không thể nào tin được. Họ nghĩ đây không đơn giản là một sự cố thông thường của thiết bị điện tử, mà do một thế lực nào đó đã khiến ra như vậy. Vệt đèn bí ẩn này chẳng hạn. Bên cạnh đó, Bonita cho biết thêm một chi tiết. Trước đó không lâu, người bà của cô đã qua đời vì tuổi già ngay bên trong ngôi nhà này. Sau khi được cô chăm sóc một thời gian, cô ấy đoán sự xuất hiện kỳ lạ bên hông nhà kia và cùng với sự tác động mạnh bạo này rất có thể có liên quan đến người bà mà một tay cô ngày đêm chăm sóc. Tuy nhiên, không phải ai cũng đồng tình với suy nghĩ của Bonita. Một số người nghiêng về tính thực tế thì cho rằng bóng đèn kia chỉ là sự phản chiếu ánh sáng từ bên ngoài vào nhà mà thôi. Về phần cái bếp, họ nghĩ khả năng đầu điện tử bị hư hỏng theo thời gian là một điều bình thường, đặc biệt hơn trường hợp sử dụng lâu năm, hoặc có thể là do biến động điện áp. Đây đều là những nguyên nhân phổ biến dễ bị bỏ qua khi tâm trí hoảng sợ. Nhưng bên cạnh những suy nghĩ đó là một số người hoàn toàn tin vào câu chuyện của Bonita. Với họ, những điều xảy ra trong cuộc sống đều có nguyên nhân của nó, không phải tự nhiên xuất hiện một thứ kỳ lạ để rồi ngày sau đó xảy ra một sự việc đáng lo ngại như vậy. Vậy trong trường hợp này, ai đúng, ai sai? Liệu tất cả sự việc này chỉ là sự trùng hợp và lỗi kỹ thuật, hay một điều gì đó có liên quan đến câu chuyện của Bonita? Mình nghĩ bạn đã có câu trả lời. Nhưng kênh quay an ninh này hiện vẫn đang được lan truyền trên Internet. Người chia sẻ cho biết mẹ cô có mở ra một trung tâm chăm sóc trẻ em tại gia và chuyện sẽ không có gì nếu như một trong số những đứa trẻ mà mẹ cô đang trông coi không có những phản ứng lạ, khiến cho mẹ cô vô cùng lo lắng. Và tất cả các diễn biến lạ lùng đó đã được một camera an ninh ghi lại thế này. What happened? You in there? Were you in there? No. Who knocked this over? Who knocked this over? Maybe it was just air. No good. Yeah, what was it done? Good. I could have said, hey, the Không rõ đứa bé đã thấy điều gì khiến nó hét lớn lên như vậy. Và ngay khi nghe tiếng hét, người mẹ đã chạy nhanh vào kiểm tra, miệng không ngừng hỏi chúng có chuyện gì.
Nhưng có lẽ cô vẫn không thể xác định được nguyên nhân, cho đến khi người mẹ chậm rãi đi vào căn phòng mà đứa bé kia đã chạy ra trước đó sau khi hét lên. Và cũng trong lúc này, đột nhiên căn nhà đồ chơi kia ngã ra sàn, mặc dù những đứa trẻ không hề chạm đến nó. Người mẹ không hiểu đã có chuyện gì xảy ra làm cho những đứa trẻ sợ hãi hét lên như vậy, cho đến khi họ chia sẻ các video lên trang cá nhân. Một số người đã xem qua đoạn video nói rằng dường như họ nhìn thấy có thứ gì đó bên trong căn phòng mà đứa bé kia đã chạy ra. Khi được chỉ ra sự chuyển động không thể xác định này, người mẹ vô cùng lo lắng vì như thể đó là một đôi tay đoạn bám vào khung cửa và dần rút lên trần nhà. Đã có nhiều phản ứng từ người xem nên cô gái này, con của người phụ nữ trong video, đã có cập nhật thêm một video mới giải thích thêm rằng I just wanted to quickly show you exactly what it was that was scaring the little kid that my mom was watching. So pretty much so firstly we have the house, and obviously you guys saw that it fell, but the other thing I wanted to point out was that it's pretty hefty, so it really doesn't make any sense that it would just fall on its own like that. This is the room. The crazy thing about this is that there was like markings at the top of the entranceway of like the doorway, and I guess in the video you can see hands gripping onto the doorway. I don't really know what to make of that. I thought at first that it was like bugs or something like that, but it looked almost like two hands like gripping on the top, like leading into this room, just like. But the main thing, and the reason that the little boy was screaming, is actually in here. We have this covered up for a reason. Apparently, the little boy told my mom that he saw a face in these mirrors. We already found someone who's going to take it off our hands and pick it up off Facebook Marketplace. Sau video cập nhật này của cô gái trẻ, câu chuyện trở nên kỳ lạ hơn vì có thêm một chi tiết chưa được xác thực. Đứa bé trai kia đã nói với mẹ cô rằng nó đã nhìn thấy một gương mặt bên trong chiếc gương này, và cũng kể từ đó họ đã dùng một tấm ga trải giường che chiếc gương lại để giúp bọn trẻ có thể yên tâm hơn. Mặc dù trên thực tế không có bất kỳ một bằng chứng nào chứng minh những gì đứa bé trai nói là thật, nhưng họ vẫn quyết định rao bán chiếc gương trên các trang mạng. Duy chỉ có một điều kỳ lạ là họ chưa thể biết chính xác đây là thứ gì. Cho đến một đêm khác, trong khi xem lại các cảnh quay từ camera an ninh, vô tình cô gái trẻ phát hiện ra điều bất thường đang xảy ra trong thời gian thực. Ngay lập tức cô chạy đến kiểm tra. That's creepy. Do it again. Like, yeah, okay. Do it again. I'll wait. Do it again. Open the gate. Liên tục đưa ra yêu cầu, nhưng thay vì làm theo lời cô gái, sự kiện lạ lại xảy ra ở một nơi khác, nhưng cũng ngay trước mắt cô. Dường như có một thứ gì đó bất ngờ nhô ra từ bên trong chiếc gương, nhưng đó không phải là điều kỳ lạ duy nhất mà cô gái được nhìn thấy.
Ngay khi đứng lên, tiến lại gần quan sát kỹ hơn, cô gái lại thấy ở giữa tấm gương, trên tấm ga giường màu tím kia, xuất hiện một nếp nhăn kéo dài từ trái sang phải, giống như có một thứ gì đó bên trong, rất lạ. Ban đầu cô gái trẻ có vẻ rất cứng rắn, nhưng ngay khi tận mắt nhìn thấy những điều kỳ lạ, cô ấy đã nhanh chóng ra khỏi căn phòng như thể đang muốn tránh xa chiếc gương. Một số người sau khi xem đến đoạn này đã vô cùng tiếc nuối vì cô gái đã không kéo tấm ga xuống để xem thật sự bên trong chiếc gương có gì. Nhưng cô gái nói rằng vào thời điểm đó cô hoàn toàn không có ý nghĩ ấy. Thậm chí không lâu sau, cô và mẹ đã quyết định khóa hẳn căn phòng đó lại để đảm bảo không có một đứa trẻ nào có thể vào trong, tránh những trường hợp không may có thể xảy ra với chúng. Sau một khoảng thời gian thì chiếc gương cũng có người hỏi mua, tuy nhiên họ vẫn giữ và kiểm soát căn phòng một cách nghiêm ngặt. Đến bây giờ những gì đã xảy ra vẫn là một câu hỏi lớn, chưa ai có thể lý giải một cách hợp lý. Có người sau khi xem đến cảnh tượng này nói rằng họ liên tưởng đến đây là đôi tay nhỏ nhắn của một con gấu mèo. Nhưng những cảnh tượng sau đó được camera ghi lại và câu chuyện được thuật lại từ đứa bé. Đặc biệt hơn hết là các sự kiện kỳ lạ mà cô gái trẻ đã ghi lại được có vẻ như không liên quan gì đến nhau. Với nhiều người thì những gì xảy ra rất có thể là một chuỗi sự kiện có liên quan đến chiếc gương này. Nhưng cá nhân bạn có nghĩ giống họ không? Hay từ góc nhìn của bạn, bạn còn nhận ra điều gì khác không? Hãy cho mình biết nha. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.